Đó các bạn nhìn này, hôm trước thì chúng ta đã đi qua cái vấn đề về công cụ brush và nó được ứng dụng rất là nhiều trong vấn đề thiết kế rồi, thì hôm nay chúng ta lại đi tiếp nha các bạn nhớ nha. Hôm nay thì chúng ta sẽ ứng dụng cho việc thay đổi màu sắc cho cái hình ảnh của chúng ta. Thì các bạn lưu ý rằng là trong cái công cụ brush của chúng ta thì chúng ta sẽ có một cái file như này, chúng ta sẽ có cái file open. Trong cái vấn đề open của chúng ta ra thì chúng ta sẽ có một cái thư viện ảnh. Các bạn sẽ tìm những cái ảnh thiên nhiên. Cái này thì mọi người sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Sau đó thì chúng ta chọn những thiên nhiên. Sau khi đã chọn thiên nhiên xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là có những cái hình ảnh chúng ta kiếm được ở trên mạng và chúng ta mong muốn rằng là nó sẽ phải tươi, bởi vì cái này áp dụng cho du lịch. Sẽ kiếm những cái ảnh nó đẹp hơn, nó bắt mắt hơn, có thể làm như thế này. Đây ạ. Rồi, mọi người nhìn thấy chưa? Khi mà làm về thiết kế thì nó sẽ có giá trị như sau, là một số cái sản phẩm, những cái màu sắc của chúng ta cần tươi tắn. Thì đối với những giá trị mà để muốn làm cho cái màu sắc nó tươi lên thì chúng ta có những cái cách như sau. Cách chúng ta làm hơi vượt cấp hơn một tí, đó là chỉnh màu. Nhớ nhá, chúng ta sẽ chỉnh màu. Thì cái này nó sẽ áp dụng cho cái vấn đề khi mà các bạn làm thì các bạn có thể chọn vào image và chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng. Đó là lệnh gì? Chỉnh màu đấy ạ. Đối với cái phần này, trong phần adjustment này thì nó sẽ có tính năng làm cho các bạn là làm cho cái màu đối tượng nó tươi lên. Thì đã là tươi lên thì các bạn sẽ phải vận dụng vào trong thực tế là cái gì cần tươi lên thì các bạn làm cho tôi cái cách này. Và nhớ một điều rằng ví dụ như đồ ăn cần làm tươi lên này, rồi cây cối thì làm tươi lên thì bạn có thể chọn như này. Thì trong cái giá trị này nó có hai phần cho các bạn nha. Phần phía trên là gọi là tươi màu nhẹ, còn saturation là tươi màu mạnh. Nó sử dụng cái màu gốc và đưa nó về cái nguyên bản của nó thì màu nó sẽ rất là tươi. Các bạn nhìn từ thanh gạt số 0 mà kéo sang phải thì màu tươi lên. Các bạn để ý cho tôi nhé, bắt đầu tôi kéo cho các bạn xem này, nhìn thấy chưa? Ok, trước sau. Bạn có thấy không ạ? Cả nhà mình có nhìn thấy cái màu nó tươi lên không 1 độ không ạ? Thấy rồi. Đó, thì trong cái vấn đề về khi mà sau này bạn làm blend màu, bạn chỉnh ảnh hay cái gì đó thì bạn có thể dùng chiêu thức này. Rồi, ở trong quy trình khi mà dùng cái adjustment như này thì các bạn có thể giữ phím Alt và ấn vào chữ reset lại thì tự khắc cái ảnh nó sẽ về nguyên bản. Ấn vào chữ can này, ấn Alt nhé, thì nó sẽ là chữ reset thì mình nó sẽ trở về ban đầu. Cũng tương tự như vậy, cái saturation này của các bạn nó sẽ có một tính năng tiếp theo, đó là khi bạn tiếp tục chọn vào đây và chúng ta sẽ làm sao chúng ta kéo hết cỡ sang phải thì cái màu sắc nó cực tươi, nó tươi hơn màu đầu tiên cho các bạn. Mọi người nhìn thấy màu chưa? Và thậm chí là bầu trời của chúng ta cũng xanh lên, nó sử dụng cái bản năng gốc của màu của chúng ta và đưa lên như thế này. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Rồi, vậy thì như vừa rồi mình có chia sẻ cho các bạn hai cách. Và tất nhiên có một cái cách kinh điển nữa, đó là phải dùng bằng mắt. Có nghĩa là khi mà chỉnh màu thì phải nhìn mắt, nếu mà thấy nó tươi quá thì phải chỉnh lùi lại. Có nhiều người thì phục vụ cho việc online thì tôi không nói, nhưng mà việc làm cho offline in ấn thì thứ nhất là làm xong phải gửi cho bạn bè đều test thử là xem nó ổn chưa. Hai là phải in thử trong giá trị về thiết kế của chúng ta. Thế là chúng ta đã ổn thôi mà, đúng không? Nhưng mà nếu mà chúng ta cứ sử dụng cái bản năng của chúng ta mà chúng ta tự quyết định thì sau này chúng ta sẽ trả giá bằng cái vấn đề là chúng ta phải đền màu sắc sai. Thế là chuyện đương nhiên rồi. Và tất nhiên cái lệnh mà làm tươi màu này thì nó cũng có một giá trị là các bạn có thể đảo ngược màu được. Có nghĩa là từ cái thanh gạt này kéo sang trái của các bạn thì làm xỉn màu đi. Nhớ giữ phím Alt reset lại. Các bạn cầm ở đây thì nó sẽ trở xỉn màu, màu sẽ xỉn lên độ. Thì đối với cái xỉn màu thì các bạn sẽ áp dụng cho làm poster. Các bạn có thể làm poster thì có những cái trời mùa đông hay cái gì đó thì các bạn có thể dùng theo phương pháp này. Nhá, nó rất là đơn giản như này thôi. Được chưa? Ok, vậy thì sau khi mà các bạn đã hiểu được cái tính chất là làm lạnh như này, tại vì khi mà bạn blend màu, bạn phải xác định là ví dụ có một đôi nào đó đi leo núi, thời tiết mà chúng ta cần nó phải lạnh đi, nó u ám đi một tí, tuyết rơi một tí, thì bạn phải dùng chiêu thức này là chuyện đương nhiên rồi, đúng không ạ? Và tất nhiên là sau khi làm xong thì tôi đã giới thiệu cho các bạn một cái chiêu thức như lần trước chúng ta đang làm, đó là cái gì ạ? Lúc này chúng ta sẽ sử dụng một cái chiêu thức, đó là gì? Ctrl gì?
Đây tôi đang nói về ảnh thiên nhiên nhé. Và cái tính năng mà tại sao chúng ta phải hiểu rất kỹ trong cái vấn đề về thiết kế của chúng ta là gì, và chúng ta chỉnh màu cho nó. Ví dụ trong trường này thì tôi chỉ cần hòa trộn cho nó làm sáng ảnh. Và tất nhiên những bạn nào học tôi rồi thì các bạn sẽ hiểu làm sáng ảnh là như thế nào. Đó là màu tối sẽ bị triệt tiêu. Và cộng với giá trị nấp ảnh dưới làm cho sáng màu lên thì tự khắc nó sẽ âm sáng màu như thế này. Và trong phần sáng màu như này thì chúng ta quy định rằng là chúng ta muốn sáng phần nào thì chúng ta có một cái tiêu chí. Nếu bạn nào chưa biết, hôm nay có những bạn mới vào, chúng ta hãy xem vấn đề nâng cao để xem cái Photoshop của chúng ta đến đâu. Tất nhiên sau cái đợt này tôi sẽ tổng hợp lại, và tất cả các bạn đối với mới vào thì chúng ta sẽ tham gia một cái lớp học mới từ Photoshop từ đầu tiên. Tôi lại dạy theo một phong cách khác. Tôi lại bồi đắp cho các bạn về kiến thức đi từ lộ trình. Nhớ là phải đi theo lộ trình trong phần cái nhóm kín của tôi. Sau đó thì đi như này thì các bạn sẽ làm được rất nhiều thứ. Hôm nay tôi vừa nói, vừa làm, vừa mở rộng cho các bạn về cái tư duy đó, để các bạn sau này làm cái thiết kế Photoshop nó tốt hơn. Ok, các bạn nhìn vào đây. Trong trường hợp này thì các bạn sẽ chuột phải chọn là Blending Option. Và Blending Option thì chúng ta sẽ có một cái tính năng rất là hay. Đó là tính năng của chúng ta là nọc đậm. Có nghĩa là cái màu này tôi kéo đi thì cái miếng trên đang hòa trộn nên tất cả màu đậm sẽ bị trượt tiêu. Nó bị thủng ở những cái vị trí, những màu đậm như này. Thì ngay lập tức nó sẽ nộ được cái nền dưới. Nền dưới là cái ảnh gốc của các bạn, là cái ảnh dưới như này. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi kéo cho các bạn xem. Đó, các bạn nhìn thấy không? Nó loại trừ luôn. Và loại trừ như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi nó cực kỳ sắc nét và nó có sắc độ. Và chính cái ảnh có sắc độ nó sẽ khiến cho tấm ảnh của các bạn đẹp hơn rất là nhiều nhá. Ok, tôi kéo đây, tôi kéo đây. Và lúc này tôi kéo đến tầm này, bắt đầu tôi thấy là trông ổn rồi thì bắt đầu tôi tách ra bằng phím Alt để cho nó độ chuyển êm nó tốt hơn. Đó. Thấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có được tiêu chí của tôi rồi. Tôi đã làm xong. Được chưa? Và tất nhiên đây là ảnh trước và đây là ảnh sau. Tất cả khu vực sáng là sáng hơn rồi. Nhưng có những người lại rất là khó tính, bảo là thầy ơi em chỉ muốn sáng ở cái phần đá phần phía trước rồi, phần sau thì em không muốn sáng đâu. Thì lại là câu chuyện của các câu chuyện về bút của chúng ta phải can thiệp. Mà bút thì nó lại là giá trị gì? Can thiệp từng chỗ, từng vị trí theo thẩm mỹ của các bạn. Chính vậy mà chúng ta chỉ cần tạo ra một cái mặt nạ. Và cái mặt nạ này nó có một cái tác dụng là đây là mặt nạ trắng. Thì nguyên tắc của màu trắng của mặt nạ là nhìn được hết hình. Và tất nhiên là phần thứ hai này chúng ta ấn vào Ctrl Y ngắn, nó sẽ tự khắc nó trở thành mặt nạ đen. Và mặt nạ đen thì nó sẽ là mất hình luôn. Nó giống như là một cái đường này trước và sau, không có tác dụng gì, nó vẫn ảnh gốc. Nhưng lúc này chúng ta sẽ dùng bút B của chúng ta, bút B xuất hiện. Và bút B lúc này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái đầu bút nho nhòe. Bút mềm. Hôm trước tôi đã giải thích bút mềm rồi. Và bút mềm lúc này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái tiêu chí như sau. Đó là gì? Chúng ta hãy chọn vào tiêu chí 100%. Bút to nhỏ lên thì giữ phím Alt kéo vào đây. To lên. Và tô đến đâu thì hình sẽ xuất hiện đến đấy. Nhìn chưa? Chúng ta tô này. X. Màu trắng. Opacity 100%, follow 100%. Và tất cả tiêu chí này để mặc định hoàn toàn tất cả nhảy. Và sau đó thì đây là mặt nạ đen thì dùng với bút màu trắng. B. Bút màu trắng. Và chúng ta vẽ ra. Với Ender thì cái hình chúng ta sẽ sáng lên đấy, và tôi chỉ tô cái phần gần thôi. Nhớ nha, các bạn nhớ là tôi chỉ tô phần gần thôi. Nên các bạn sẽ thấy rằng là sau này khi mà mình làm, mình sẽ rất là chủ động trong việc thiết kế của chúng ta. Đó. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tảng đá đầu tiên nó chỉ sáng thôi. Đó. Đây là một cách. Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái điều này chưa? Có. Rồi, thì các bạn muốn tạo ra một giá trị tương phản, nhưng mà thầy ơi, nhưng mà em vẫn muốn rằng là cái phần màu ở phía trên của cái này nó phải tươi hơn một tí thì có được không? Bởi vì em muốn chơi một cái gì đó lạ, em muốn tự sáng tạo ra cái hình của em thì có được không? Thì các bạn hãy nhớ cho tôi là khi bạn tạo ra một layer mới và sau đó thì dùng cái bút B, và cái bút B thì bạn hãy chọn cho tôi màu sắc tươi của cái màu lá cây. Và với cái màu lá cây như này thì bạn chọn cho tôi một cái giá trị là opacity nó giảm dần, có cái tô sẽ là tăng độ dần như ok, thì tôi thu nhỏ tôi kéo tô đây. Đó, các bạn có nhìn thấy không? Tôi tô vào đây. Đó. Thế tô này nó nhem ra chỗ khác thì các bạn nhớ một điều rằng khi tô phải dùng một cái phương pháp rất là quan trọng, đó là chúng ta chọn vào overlay. Và lúc này bạn tô vào đây thì màu sẽ thay đổi. Đó, thảm cỏ triền đồi này chúng ta sẽ được quyết định hết. Đó, các bạn nhìn chưa? Đấy, màu sắc này tươi tắn hơn, cỏ bắt đầu chúng ta mọc này. Đấy, chúng ta tạo ra một giá trị tương phản.
Và tất nhiên trong giá trị này thì các bạn có thể tạo ra 2-3 loại cỏ khác nhau, có cỏ đậm, cỏ nhạt. Ví dụ những cái phần xa xa như thế này chẳng hạn, đúng không ạ? Đây là cỏ đậm. Các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu cỏ đậm hơn và tô cái phần đậm cho này. Tất nhiên là tô phần đậm cho này thì nó chỉ có màu xanh thôi nha. Ok. Rồi, đấy, tốt nhất là nó sẽ như thế này. Đó. Thậm chí tôi tô nó hơi ám màu đấy, có nghĩa là mình có thể tự xử lý tất cả những tiêu chí mà chúng ta đang làm. Được chưa? Và tất nhiên là những chỗ xa này bạn muốn nó là như thế nào đó thì mình cũng có thể làm được như thế này. Đó, được chưa? Và có nhiều người bảo là thầy ơi, nhưng mà tô như này thì nó có ảnh hưởng gì không? Ok, có rất nhiều cách để làm. Các bạn có thể tự tô những cái màu sắc mà các bạn mong muốn nêm nhem ra ngoài thì mình dùng phương pháp khác. Thì các bạn có thấy là cái vùng đậm nó sẽ ám vào không ạ? Thì lúc này chúng ta sử dụng một cái chiêu thức rất là quan trọng, đó là nọc sáng. Như tôi vừa nói cho các bạn tô thoải mái và chúng ta có thể nọc sau bằng cách như sau nhé. Các bạn nhìn này. Đây là một cái ảnh và chúng ta có thể chuột phải chọn là blending option. Trong phần này thì cái màu này nó tượng trưng cho cái màu sáng tô ở đây. Nhưng do là cái đối tượng chỉ có một màu thôi, nên nếu bạn kéo đây coi như hình biến mất. Nên chính vậy mình sẽ áp dụng sắc độ dưới để tác động lên sắc độ trên. Vậy thì muốn nọc toàn bộ sáng thì phải chọn ở đây này. Các bạn nhìn chưa? Nhìn nhá. Đấy, các bạn nhìn lên những cái chi tiết ở xa nó tự màu sáng sẽ bị trượt tiêu chưa? Đó. Vậy thì chúng ta có thể giữ phím Alt và chúng ta tách cái này ra để cho nó mềm hơn, để nó tự nhiên hơn. Ok, và lúc này thì các bạn đã có một cái nền tảng cho tôi, đó là bầu trời như thế này. Rồi xanh thì đối nghịch, xanh lá cây thì đối nghịch với tím hồng thì các bạn biết rồi, đúng không ạ? Thì đối với cái màu này thì các bạn có thể chọn lựa cho tôi một cái giá trị nào, có thể là tạo ra một cái layer phía trên, ví dụ như là một cái màu như thế này chẳng hạn. Đây tôi vẽ một nửa này, lập ra một layer mới và đổ màu nhá. Trong quy trình khi đổ màu thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là tím. Cái này bạn nào mà chuyên sâu về giá trị về chơi ảnh thiên nhiên thì các bạn sẽ thấy là nó cực kỳ hiệu quả. Và chúng ta chọn vào cái color burn. Ở trong phần color burn sau đó thì các bạn hãy dùng cái opacity này giảm xuống cho tôi. Đó, nhìn thấy chưa? Hoặc các bạn có thể chọn cho tôi một cái nền tảng như sau, đó là chọn vào fill, đấy, giảm xuống bầu trời tím này. Hay, thấy chưa? Trời tím. Rồi, sau khi là trời tím xong thì tất cả những cái phần này của chúng ta nó sẽ phải tự biến mất. Thì chúng ta tất nhiên chúng ta có thể dùng phương pháp là mặt nạ. Các bạn có thể mặt nạ hoặc là các bạn có thể dùng cái công cụ bút này, B này. Và cái bút này của các bạn tăng giá trị nên bạn tô đến đâu thì hình sẽ mất đến đấy. X màu đen, tô đến đâu hình mất đến đấy. Và nó không còn là màu giá trị của màu kia nữa. Tôi cho 100% cho anh nhanh. Đó, các bạn nhìn chưa? Đấy, có nghĩa là có nhiều cái cách thức lựa chọn mà các bạn có thể làm. Đó. Ok, và lúc này chúng ta đã có trời tím. Chúng ta có muốn có một cái trời khác chúng ta có thể chọn được. Ví dụ chúng ta có thể chọn trời vàng, đúng không? Và đổ màu thôi, đổ màu trực tiếp thôi, bằng Alt đen này tẻ trời vàng. Ok, và chúng ta có thể chọn một cái bầu trời màu xanh, có nghĩa là thích màu gì thì được màu đấy. Đó, trông nó sẽ rất là tốt đối với phương án này. Và sau khi đã làm xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị, đó là chỉnh màu bằng cách là chụp toàn bộ màn hình. Thêm một lần cuối cùng của việc chỉnh màu đó là chụp màn hình. Cái này thì phong cách mây này nó hơi bị giống trong phim, các bạn có thể chọn phim cũng có thể được nha. Rồi, và phần thứ hai nữa là các bạn nhìn cho tôi là ở đây thì chúng ta sẽ phải chỉnh làm sao để cho những cái tia nắng hoặc những cái gì đó nó có thể phủ trên bầu trời. Thì lúc này các bạn hãy nhìn vào đây cho tôi sẽ dạy cho các bạn tiêu chí đầu tiên của cái bút của chúng ta, đó là cài đặt. Các bạn sẽ đưa vào cái phần cài đặt cho tôi cái phần bút như này. Hôm nay tôi sẽ làm tuyết rơi, bầu trời xanh, tuyết rơi. Vậy thì để muốn làm mà tuyết rơi như này thì chúng ta làm một cách nào bây giờ? Thì các bạn nhớ nhá, lập ra một layer mới giúp tôi. Bước thứ hai là các bạn chọn vào bút B. Và cái bút này, đầu bút tuyết thì chắc chắn là nó sẽ phải nhòe rồi. Và phần thứ hai nó phải size nó bé rồi. Đây. Đấy, các bạn nhìn nhá, bé như đây tầm này được chưa? Hay là bé tầm tí này được chưa? Chấm thử nhá. Và hãy chọn cho nó một cái đầu bút tuyết tên là màu trắng. Đó, màu trắng được chưa? Đó.
Rồi, sau khi đã làm xong được cái tiêu chí này thì các bạn hãy nhớ cho tôi là cái bảng điều khiển của bút của chúng ta được ký hiệu là F5. Đó, và khi mà ấn F5 xong rồi thì các bạn để ý cho tôi thêm một tí nữa, đó là cái spacing là giá trị giãn cách giữa các đầu bút. Ví dụ các bạn nhìn này, tôi kéo đây nó sẽ liền mạch đúng không? Nhưng mà khi tôi kéo giãn này ra thì tất cả những cái biểu tượng chấm của chúng ta nó sẽ như thế này này, nó sẽ cách nhau. Vậy thì sau này các bạn, đối với bạn nào làm sân khấu hay là các bạn làm để thiệp chúc mừng thì các bạn có thể vẽ ra biểu tượng như thế này. Đó, đèn sân khấu đấy, ví dụ thế. Đấy nha, tôi đang nói cho các bạn giãn cách này đấy, ví dụ thế. Có nhiều người thì vẽ, thậm chí là vẽ chữ, ví dụ Khánh này. Đấy, ví dụ vẽ chữ này. Mùng 8 tháng 3. Đấy, ví dụ như thế. Rồi, sau khi đã làm xong được cái tiêu chí mà tôi vừa làm xong được cái giãn cách spacing này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái tiêu chí số 2 mà chúng ta cần phải lưu ý. Tôi vừa giới thiệu cho các bạn này, nhìn đấy nhá. Đấy, giãn này. Và tất nhiên là mình sẽ làm sao cho nó ổn nhất. Rồi, phần thứ hai của các bạn đó là cái shape dynamic. Và cái shape dynamic này nó sẽ khiến cho các bạn làm ra một thứ cực kỳ hay, đó là nó tạo ra độ to nhỏ của cái đầu bút của bạn. Thế đầu bút của bạn nó rất đều nhau như thế này. Thì cái shape dynamic này bạn chọn vào size jitter kéo lên nhảy thì tự khắc nó tạo ra hạt to hạt nhỏ. Các bạn nhìn thấy hạt to nhỏ chưa? Rồi, các bạn có thể làm đom đóm, các bạn có thể vẽ ra biểu tượng cánh chim. Rồi đấy, thì trong cái làm cho nhân vật về sự kiện người ta có thể áp dụng cái này. Đó, và sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn vào scanting, các bạn sẽ chọn vào đây. Tiếp theo vào đây thì đây là giá trị bay lên trên or bay xuống dưới. Nó phát tán này cho các bạn thì các bạn có thể chọn này như này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tôi vẩy cho các bạn xem như này. Đó. Đấy, giống tuyết rồi đấy. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi, tiếp theo, sau khi đã lựa chọn xong nha thì tôi quay trở lại cái giá trị đầu tiên là tôi sẽ giãn cách nó ra tí nữa để cho nó xa ra như này. Phần thứ hai thì cái này tôi đã xa nha, thì lúc mà tôi vẩy ra như này nó sẽ ra nha, được chưa? Rồi tiếp theo nha, các bạn nhìn thấy cái công tua của chúng ta là dồn sang trái, dồn sang phải nhiều hay ít này, nhìn chưa? Đó, thì các bạn có thể lựa chọn cái đấy và chúng ta có thể chọn vào đây, kéo ra. Đấy, được chưa? Rồi. Sau khi đã cài đặt xong được cái giá trị đấy thì người ta tiếp tục đến một cái phần nữa là transfer, là độ xa gần của đầu bút. Ví dụ bạn vẽ này nhưng tất cả đầu bút của bạn là sáng đều nhau, thì bạn muốn xa nhau thì bạn phải chọn vào phấn feather transfer và ấn vào transfer thì các bạn sẽ kéo này thì tự khắc nó sẽ tạo ra xa gần cho các bạn là xong. Lúc này các bạn chỉ cần tăng đầu bút lên một tí để cho dễ nhìn thôi. Sau đó thì các bạn tắt cái này đi và bắt đầu việc còn lại là lập ra một nề mới. Chúng ta vẩy ra phát ngay tức chúng ta đã có gì tuyệt rồi. Muốn nhiều hay ít đến là do mình mà, được chưa? Ok, đã tuyệt rồi. Đấy, thì sau này có những cái cảnh quan các bạn muốn rằng là tuyết rơi như thế nào, đấy là việc của các bạn. Nó cũng có xa gần cho các bạn này. Đấy, hôm trước thì chúng ta tạo ra sự long lanh bắt mắt cho một đối tượng thì chúng ta dùng bằng cách này rồi. Nhưng chúng ta có thể tạo ra một giá trị khác được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì cái việc đầu tiên tôi ứng dụng cho các bạn đó là làm về tuyết. Và cái này nó sẽ là giá trị sau này các bạn làm những hạt lấp lánh là do cái này nhá. Nhớ cái này cho tôi tí. Phần thứ hai là sau khi với cái giá trị đấy thì chúng ta có thể biến từ tuyết thành mưa được, mưa rơi là gì? F5. Và trong cái phần mưa rơi F5 thì tôi sẽ đưa cho nó một trạng thái đầu tiên, tôi sẽ cài đặt đầu tiên lại cho các bạn, không dùng bút 25 nữa mà sẽ dùng bút có thể là một cái bút khác đây, được chưa? Bút này thì tôi tích rồi cho các bạn, và cái này thì tôi sẽ chọn cho nó cái độ HX nó có thể là không nhất thiết phải là nó đây nha. Thì công cụ để muốn làm mà tuyết rơi thì người ta sẽ chọn vào giá trị như sau, đó là bạn ấn vào F5. Trong phần F5 thì các bạn sẽ ấn vào bút tiếp xếp, thì trong cái phần này thì các bạn kéo bẹt xuống, nhìn chưa? Và tất nhiên tôi sẽ ấn vào số 1 hoặc 2. Đấy, số 1 này, số 2 này. Và sau đó thì bạn quay cái giá trị là 90 độ thì nó dựng đứng này. Đó. Và cũng giống như cái phần spacing này là giá trị giãn cách giữa các đầu điểm, thì lúc này cái hình tròn của mình nó bị bóp bẹp rồi. Thì nó sẽ làm sao nó kéo như này. Đó, bạn nhìn chưa? Đấy, nó kéo ra như này. Đấy, giống hạt mưa. Và tất nhiên là hạt mưa thì các bạn có thể cho nó to ra như này, đầm đây. Đấy, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn có thể chọn nó hơi nghiêng một tí, nếu thích mưa nghiêng hay là mưa thẳng hay gì đó tùy các bạn. Bạn có thể chọn vào đây. Đó, được chưa? Anh nghiêng lại.
Rồi tiếp theo phần thứ hai là bạn sẽ ấn vào sự set dynamic và chúng ta sẽ kéo này thì nó sẽ có to nhỏ của hạt mưa, tích vào đây một cái nhìn này, đấy, có to nhỏ hạt mưa. Tiếp theo nữa thì các bạn hãy chọn cho tôi đó là gì, tích vào đây một cái thì chúng ta sẽ kéo hết cỡ lên như này thì tự khắc nó có mưa này, nhìn chưa, mưa rơi của chúng ta. Và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là xoay nghiêng hay gì đó. Bạn muốn hạt mưa của chúng ta như này và hạt mưa chúng ta phải có sự xa gần, cũng tương tự như vậy. Chúng ta ấn là transfer và tôi kéo vào đây, đó, xong. Và việc còn lại của các bạn là chỉ việc làm sao chúng ta vẩy ra phát là tự khắc nó sẽ có mưa luôn. Đó, mưa ít hay mưa nhiều của chúng ta nó có thể tạo ra như thế này. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này thì các bạn tùy ý theo tính chất là các bạn có thể hạt mưa hay như thế nào đó, tùy theo tính chất. Và tất nhiên là sau khi mà nó có hạt mưa xong thì các bạn có thể chọn vào file rồi chúng ta chọn vào hiệu ứng. Ví dụ như là có những bạn thì có thể dùng overlay thử xem thì như hạt mưa nó sẽ như thế này. Đó. Tiếp theo thì các bạn có thể ấn vào control của chúng ta nữa thì chúng ta cũng có một vài cái tiêu chí. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi ấn vào thư viện ảnh, tôi ấn vào phần chưa lọc. Sau đó thì tôi ấn vào chưa lọc. Ok, và sau khi mà tôi ấn vào phần chưa lọc xong tôi lăn chuột xuống tôi xem là xem có cái gì hay không. Đây thì ở đây nó cũng có một cái giá trị là những cái biểu tượng hạt như thế này. Đó, hạt này điểm gì? Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thế này, Ctrl V. Lúc này thì các bạn giữ cơ giá trị là tung chọn vào overlay, nhìn hạt chưa? Hạt mưa chưa? Chúng ta có thể chọn short line đấy để hạt mưa nó có thể như này, hoặc thậm chí là các bạn có thể chọn vào multi thì nó sẽ như này. Đây là giá trị đấy. Tại sao lại chọn giá trị này? Bởi vì là tôi có thể tạo ra cái cảm giác là tôi đứng ở trong một cái nền tảng của cái hình, và Ctrl T đảo ngược lại nhá. Đảo ngược lại bằng Ctrl T và ấn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta và nuôi vào trong một chút xíu. Giữ phím Alt thì chúng ta lại copy vào đây và tiếp theo là chúng ta giật thật. Đấy, chừng nào hết rồi thì Ctrl T và đảo ngược chiều lại một tí nữa. Đấy, cũng là một cái cách người ta, và cái cách này các bạn nhớ nha, những hạt mưa nó đọng trên này nó sẽ tạo ra cảm giác là các bạn có thể làm một chai bia đọng những cái nước như thế này, được chưa? Đấy là một cách, và bên ngoài trời đã mưa rồi các bạn có thể làm như thế này được. Ok, mọi người hiểu được đoạn này chưa nhỉ? Alo. Được rồi ạ. Rồi chúng ta chốt lại, và trong quy trình mà khi tôi dạy thì tôi đã gợi ý cho các bạn rồi, và cái gợi ý để cho các bạn sau này có thể làm tốt hơn về những cái thiết kế của mình nha.